Mị thứ bạn có nhớ, hè sang phượng nở, mùa thi mùa chia ly, nhớ thật nhớ. Những cây phượng đỏ vùng mị thứ đã trổ hoa, nhuộm đỏ những con đường quê, những bến sông và cả chiếc sân nhà, báo hiệu một mùa hè đã sang. Mùa hè đến cũng là lúc những bông hoa phượng nở đỏ trời. Hoa phượng là một phần tạo nên những kỷ niệm thật khó quên đối với mỗi thế hệ học trò. Hoa phượng cũng chính là nguồn cảm hứng sáng tác bất tận cho những nhà thơ, nhà văn và các nhạc sĩ. Trong tuyệt tác thơ ca Ngày xưa Hoàng thị, nhà thơ Phạm Thiên Thư đã khắc họa những kỷ niệm dị vãng, mối tình thoảng nhẹ vu vơ của thời trai trẻ chính bản thân mình bằng những câu thơ thật lung linh. Hè sang phượng nở rồi chẳng gặp nhau, hơi mối tình đầu như đi trên cát, bước nhẹ mà sâu mà cũng hòa mau. Tượng đại phai màu, đường chiều hoa cỏ, 10 năm rồi ngọ, tình cờ qua đây. Cây xưa vẫn gầy phơi nghiêng dáng đỏ, áo em ngày nọ phai nhạt mấy màu. Hoa phượng chứa cả một thời thanh xuân tươi đẹp, chứa đầy những kỷ niệm chẳng thể phai nhòa của những tháng thơ ngây bên thầy cô bạn bè. Và ngay bây giờ đây, miệt thứ thứ 11 xin mời các bạn cùng lắng nghe những câu nói hay về hoa phượng để cảm nhận thật rõ về mùa hoa đặc biệt này các bạn nhé. Mùa hạ, mùa nắng, mùa xa vắng, mùa phượng, mùa thi, mùa chia ly. Những ngày tháng năm khi hoa phượng nở rực trời, là chúng tôi đông đầy những kỷ niệm về một thời đã xa. Phượng vẫn đây nhưng bạn bè thầy cô đã chẳng còn xung vầy đông đủ nữa. Nhớ, thật thật nhớ. Hoa phượng đỏ rực rỡ nhưng vẫn cứ đứng nhìn, lòng tôi lại thấy bâng khuâng. Cũng chính những chùm hoa đỏ rực rỡ này đã chứng kiến những buồn vui, những thơ ngây, sự hồn nhiên của cả một khoảng thời gian tươi đẹp. Để rồi bây giờ mỗi đứa một nơi, nhìn phượng ta lại chào dâng những niềm cảm xúc rất riêng. Mùa hè tới, trong lòng tôi lại chào dâng một nỗi buồn mang tên em và hoa phượng. Xa rồi, phượng ơi. Góc sân trường lập lòe hoa phượng đỏ, hạ đến rồi hối hạ những mùa thi. Áo dài ơi còn vương vấn điều gì, để tiếng ve cứ nghẹn ngào nức nở. Tiếng trống trường sao bỗng như gian dở, có phải chăng chẳng muốn nói chia tay. Nào ai nỡ rời xa những tháng ngày, dòng mực tím nghiêng nghiêng trang giấy trắng. Tôi học trò như hoa giàu dạt nắng, xé vần thơ để tinh nghịch hồn nhiên. Thiếu nữ trăng non lung linh ánh mắt huyền, trai mới lớn giấu con tim khờ khạo. Nắng tâm hồn cứ tung tăng đi dạo, để nuôi nấng bao hoài bão khát khao. Tương lai mở em hồi hộp bước vào, đành xa nhé những mùa hoa phượng vị.